chào tất cả các bác nhé. Này có cái kèo đi kẹp đầu cọc đây các bác này. Cắt 3 cái đầu cọc nó vứt nó vào đây. Bây giờ làm cái lối vào đã. Còn 1, 2, 3 cái hố nữa là hết chương trình đầu cọc. San qua cái đống đất này đã nhé các bác nhé, lấy nối vào. Xong mới tiếp tục kẹp được. Đi dù đỏ hết thế kia đâm ra này, với nó hơi xa xa rồi. Lô đầu cọc ở dưới này đây các bác này.
trong hơi xa, ra bên ngoài kia để làm cái nối vào kẹp cái nốt cái ô ở bên trong này. Dù cái này xuống để nó lăn vào người. Cọc cột điện của ông này. Miếng ván này nguyên đinh này, bỏ nó ra đây không nó thủng lốp. Làm cái nối vào trong này để kẹp nốt 2 ô nữa. Cái hố thôi thì nó không có lối vào các bạn ạ. Vào kẹp nốt 2 cái hố đấy là hết chương trình của cái cọc của cái nền nhà xưởng này, là hết mố cột này các bạn ạ. Cuối cùng thì cũng đã có cái kèo cuối cùng để đi kẹp cái đầu cọc này ở mố cột. Hết chương trình. Và mãi nó cũng phải xong các bác ạ, không thể không xong được. Lâu lâu để cho em gầu răng đi làm buổi riêng nó cứ chơi suốt á, mỗi cái thằng gầu bằng nữa. Trèo lên nè. Làm đường này nó là hơi lâu ấy, kẹp thì có tí xong rồi các bạn. Đâu cái khâu làm đường thôi. Rồi, em chào tất cả các bác nhá. Em kết thúc video đây.